Gồi mó tay đây lại chị. Nói lẽ chữ này tại sao có dấu sắc mà mất chữ N? Cô là cô nghĩ là bên đây là nói vậy, nhưng mà Chị còn kia nói là ở đây là vậy, ở đây là vậy. Còn biết tiếng Anh. Nhưng mà tại sao tự nhiên chữ này không có dấu mà chữ này chữ mó? Chỗ. Có lẽ là chữ gọi là chỗ phải có dấu nặng là gọi. Cái việc có dấu là hẳn nó dấu luôn chứ gọi. Còn tại cái dấu nặng, còn á là chữ đây thì gọi món tại đây. Ông chủ chơi 2-3 chữ này không có dấu tự này cái dấu sắc mà mất chữ N. Bây giờ con có viết xanh không để cô ghi lại. Cô lấy cái viết xanh cô sửa lại nha. Đó chứ không thôi là nhóm cô là thắc mắc cái vụ đó đó rồi xong rồi. Khu chợ ti cây nó bị Cây phút. thì nghe cái này tôi nghe ông Ngọc Châu nói là ở đây làm hot đây là trà mãng cầu. Thiệt thì bữa giờ Hot đây là trà mãng cầu mà bà Phụng là ăn mãng cầu xay, mãng cầu dầm. Người ta không có nói mãng cầu dầm, người ta chỉ nói trà mãng cầu. Mà không có thì thôi, đúng không? Người ta có quyền khách người ta hỏi, không có thì thôi. vô quán trà tưởng đâu vô quán sinh tố mà. Vô quán trà mà tưởng vô quán sinh tố. Tôi sợ uống trà tôi sẽ bị mất ngủ. Ông bảo sao? Tối nay mất ngủ cũng chả sao. Tại sáng mai đi sớm à? Bà lên mà mệt nào. Rau má sữa dừa thật nhiều rau má quá. Mình đập ở có chọn sao rau má nhiều như vậy không? Rau má đậu xanh là bên Việt Nam hả? Rau má khoai môn nè, rau má đậu xanh nè, rau má sốt kem nè, rau má sốt bơ thịt nè, rau má sốt sầu riêng nè, rau má sữa dừa, rau má sữa thịt. Nhưng mà nói chung ở đây hot đây là trà mãng cầu. Ở đó uống coi cái vị trà mãng cầu thế nào. Mà Châu nói là đang hot trend ở đâu trên mạng ở đây? Ở Việt Nam. Hot ở Việt Nam. Việt Nam đang rung. Đúng rồi. Ở Việt Nam ra là Việt Nam đang từ Việt Nam là mấy người là đang cuồng cái trà mãng cầu. Nhưng mà ở Việt Nam có trà mãng cầu. Có chứ. Mới cái thị hiếu đó mới đem về đây là bắt đầu các tiệm trà ở đây bắt đầu Mà mãng cầu đây mà cái mảng hot nó lâu chưa? Cách đây 1 năm không? mới đây mấy mới năm. 1 tháng. Mới đây là mới hot chung với cái bọn con gà măng cục đó. Gỏi gà măng cục. Quỷ Gỏi gà gà măng măng cục cục á là tụi má đã làm cách đây khoảng 2-3 năm về trước. không, thật ra gỏi gà măng cục lâu rồi. Ở đâu Nó bọn của Bình là Dương Dương. Bình Dương là nó đã ăn lâu rồi, nhưng mà vấn đề là tự nhiên dạo này nó hot lại tam tai của con gà luôn. Là cần mãng cầu á phải cắm cái đường là kỹ. Chết á. Măng cục hay măng cầu? Quên măng cục á, nhưng mà tại sao bây giờ mình làm gỏi gì Gỏi mà không cấm đường. Như đâu phải đâu. chế cũng có đường trong đó, đúng không? Cái đó là bữa thông tin của AFC hay gì đó. Có thể là họ ăn cái hàm lượng nó nhiều. Ủa khoan, hot cái gỏi gà măng cục. Rồi. Còn tụi tôi làm măng cục, gỏi măng cục, tôm thịt. Mà sao cái clip đó tụi tôi không hot. Đáng lẽ bây giờ các bạn đã coi hot lại cái gỏi gà măng cục thì các bạn review lại. Về nhớ coi lại clip. Review lại clip mà chúng tôi đang ở Bình Dương luôn. Ở Cần Thơ. Cái gì kỳ đó đi lên. Cần Thơ, em với con Mười làm gỏi măng cục, Đó tôm có thịt. có tôi. Thành ra chuyện đó Bình Dương là chuyện trai. Không, kỳ mình đi lên bà gì đó. Bà ấy nhưng mà không ăn gỏi đó, Không không ăn gỏi măng cục nha. Nhớ kỳ lắm. Rồi hỏi làm sao không gây. Người ta ăn gỏi gà, người ta ăn gỏi măng cục ở dưới Cần Thơ. tại vì kỳ đó không có mình, nên là mình không biết. Vậy mà tại Lan nghĩ học cho tôi nói. Kỳ mình tưởng là ở tại vì mình tới là đặc sản Bình Dương. Mình tưởng mình kỳ đó mà cũng làm gỏi mà. Làm rất là cực. Cái măng cục còn xanh mình gọt. Mà mình gọt á, mình mở cái vò nước ra, mình gọt để cho cái mũ nó ra, rất là cực. Đó chúng tôi có clip ở Cần Thơ. Mà clip nó quên rồi, các bạn chịu khó các bạn coi clip nào ở Cần Thơ là ở khu du lịch gì quên rồi, Bồ Đề không? Sao cái gì mà cũng quên đó rồi sao kêu người ta nhớ. Nhưng mà Tất kêu mình phải nhớ để mình nói vậy người ta thôi bây giờ nhớ. Nhung nhớ rồi. Một lát Nhung sẽ vô cái clip đó và Nhung sửa lại cái tiêu đề gỏi măng cục tôm thịt ở Cần Thơ là người ta sẽ vô, tại vì cái chữ Vô comment Đúng rồi, cái hashtag phải là măng cục. thì người ta sẽ vô coi nha. Khi Rồi Đây nè. Chưa qua chơi mấy ngày về. Dạ tới 10 tây mai đi Hawaii. Rồi mai Hawaii ở mấy bữa chị. Ở tuần lễ rồi về mới đi về Việt Nam. Đâu lấy này là cô Tâm á. Mình là chủ quán này hả? Dạ em đây. Tối mới coi chị thấy chị trong Phú Lộc Thọ á. Dạ. Bữa nay đẹp hơn. Dạ Ủa, này của mình biết nó mới coi cái Phước Lộc Thọ. Ủa vậy hả? Đó chị chủ kìa. Dạ khỏe. Chị Nga thì có biết hai nè rồi. Chị
cho em hỏi thăm phải cô Kim Ngân không? Dạ đã đó. Ồ vậy hả? Mình nói chuyện cổ được không? Không được hả? Ok xin đầu. Chị xin cho hả? Rồi. Hướng đến qua em. Ba. Sao ạ? Chị có chen nói khi mà cần tuyển sinh mình cho đã lấy và đã xin ai mình người đó cho, người khác cho không lấy, dù cho tiền nhiều hơn đó cũng không lấy. Vậy hả? Ừ. Hay ha. Ở đây nhiều khi vô khách người ta hâm mộ với chị á, cái người ta cho 20 30 không lấy. Hay là Xin người nào? Xin người nào người đó cho, có nhiều khi vô đây ngồi chơi em kêu cần cho cũng không lấy mà cho nên cần mới lấy. Có lúc mình cưa quậy là nó sớm. Tội nghiệp quá. Hình như là bằng tuổi bằng tuổi em hay là nhỏ hơn gì đó. Sao mấy? 60 à? Em không biết hả? 59 60 à? Không Đúng rồi. Nói chung là nhóm vô tình, nhóm vô tình gặp cô ca sĩ, chị ca sĩ Kim Ngân. Cổ ngồi chỉ ngồi ngay đây nè, nhóm tính lại hỏi thăm, nhưng mà chị chủ quán nói là chỉ ngồi là đừng nói chuyện chị. Thứ nhất, cái thứ hai là khi nào chị mở miệng chị xin tiền người nào thì người đó đưa, chứ mình nhiều khi mình đưa chị không lấy. Mặc dù cho nhiều hơn cũng không lấy. Hay tính qua gửi chị một ít tiền để chị ăn cơm ăn bánh, nhưng mà chị chủ quán nói không, chị mới xin chị luôn. Trời ơi, vậy chị đưa tiền đó mà ăn cơm. Rồi đi vòng vòng đây ta cho nhiều lắm. Xin là ta cho. Xin là ta cho. Hay quá ha. Rồi chị mặc đi đông. Cũng tội nghiệp quá ha. Thôi em đi nha. Thôi đi nha. Con tính qua cho mà không, chị không biết cái này là gì ạ? Mãng cầu hot trend, đang hot trend đó. Hot trend hả? Ủa Dạ, sao mãng cái này cầu. màu xanh là mãng cầu gì? Cái đó là rau má, con uống rau má. Sao mày làm khác người ta vậy Tài? Tại vì nó Người ta uống cái hot trend ta là mãng cầu trà. Tự nhiên cái lỏng cộng vô mình chơi rau má. Dubai con nó không có xanh lắm. Con thấy xanh rồi con quái xanh. Bên Dubai nó thiếu mảng xanh. Đâu, má thấy Dubai nhiều mà nó màu vàng. Mấy cái cọ gì phải không? Cọ. Dubai cỏ. Lúc mà má đi á, mấy cái cọ gì đó. Trà la. Đây uống thì chị ít. Có ai là một người đàn ông chính mày làm cái gì vậy Vuông, mày chọn lên cái này. Chọn đi, làm tao làm dễ dàng vậy. Chọn đi. Đó nè, đó. Gáy tôi nè, đó chọn đi. Mà sao của tôi làm dễ dàng vậy? Đó. Là tại vì mà chọt quá cái cây này của nó quay đây nè. Tay đầu luôn. Tè cái đầu của tôi luôn nè. Lắc chứ tại trước khi mình uống mãng cầu là mình phải lắc. Ngon, chua thì ngon nè. Mãng cầu nó dưới nè. Nè. Hay chưa? Bữa nay mà tôi ngủ không được, tôi đổ thừa tại uống trà. Mãng cầu nó ở dưới nè, thấy không? Thức luôn 4 giờ ra phi trường. Trời ơi má ơi, 4 giờ ra phi trường chắc tôi chết quá. 4 giờ 4 rưỡi lọc cái này 4 rưỡi. Đây là má chui xì. Mấy giờ nó mới bao. Phải không Tài? 7 giờ. Má chui xì. Theo lời của Ngọc Châu là đang hot trend ở Việt Nam mà tôi không hề biết nha. Hot trend Việt Nam nên là qua bên Mỹ uống đó. Thì kệ đó, qua Mỹ uống mình về Việt Nam uống tiếp. Mình cho ba con này đẹp nè. Nó có cái mùi gì rất là thơm. Vâng. Mùi gì thơm vậy đó? Mùi trà hả? Trà. Quên thằng này uống rau má bị khỉ. Trà. Ngon ha, ngon. Chua. Chua mình Rất là ngon. Bắt trend dữ lắm chứ bộ. Này ngọt béo. Cầu đồ. ở bên nhà đứa con gái nó với mẹ uống trà mãng cầu nhỏ quen nó bán hay không mẹ Lần đầu tiên ăn mãng cầu. Lần đầu tiên uống trà mãng cầu, mùi thơm của trà, mùi chua của mãng cầu và mùi ngọt của đường. Ủa sao nói cái nào ra đó không có dính líu gì. Nó chưa nó còn thêm câu nữa là hòa quyện vào nhau Đúng rồi, nữa. mùi thơm của trà, mùi chua của cầu, Tạo thêm. mãng cầu, Mùi chua. Chua cái mãng cầu nó đừng mùi chua mùi có thơm của trà, mùi chua chua mãng cầu. của mãng cầu và mùi ngọt của đường nó hòa quyện nhau thành trà mãng cầu hot trend. Vậy thôi nó ở bên nhà con gái tôi còn á. Ê, có mãng cầu nguyên chất nha. Thì đến biến chết đúng rồi. Nhưng mà giờ làm sao ăn? Mình xong thì mày đâu có gì đâu con, mình Muỗng xé đâu? cái này ra mình xin ta cái muỗng mình ăn. Hút nha. nó lên đó má, hút nó Còn không mình hút nó lên nè, đây hút nó lên nè. Ok. Nha. Chiều nay chúng tôi rất là thanh tịnh nha, bụng cũng đuôi nhẹ rồi đó. Mọi bữa là nó lên tới giờ tôi rất là sợ. Tại vì trưa vừa ăn xong thì trưa quá trời nhiều. Trưa kiểu tiêu là tới ăn chiều. Nhưng bữa nay sáng cũng thanh tịnh. Sáng thêm một dĩa bánh cuốn, 2 đứa chia ra. Rồi đi không hết rồi ha. Bây giờ đi vô thăm chị Tịnh xá thăm Tiên Dung cái sẵn cái làm bánh bột lọc rồi cái sẵn với mình cúng dường mình mua ủng hộ rất là tịnh xá rất là ngon. Lục chai. Cái gì đó Chay.
cái nhân đó là vừa ăn rồi. Đó. Không cần phải cái bột nó sừng sực đúng không? Nó có là nấm, nhưng mà tiêu chuẩn người được 5 trái là bà cũng có mua có 2 trái không? Mà nãy giờ con thấy 3 trái rồi. Mà tôi chưa no. không, nhưng mà vậy thôi, còn chiều còn đi ăn cái khác nữa. Chiều đi ăn bánh căn. Bánh căn ra đây đủ nhân làm luôn. Ở quê phải đổ không? Đổ trên cái đổ Quê hương đó bánh thọt, mà quê hương tôi cũng là bánh căn đó. đúng rồi miền Trung đó. Quê hương tôi là bánh ra. Cái này tôi đã xài, cái này là cái thứ tư đó, tiêu chuẩn 15 cái mà tôi 4 cái rồi đó. Giờ ăn mà phải tính toán vậy luôn đó. Cuộc sống bây giờ khó khăn lắm quý vị. Nó không có bị dính nhiều ha, nó bỏ dầu vô gì đó. Có nãy lúc làm là có quét dầu vô trước. Rất là ngon. Ê, cái đá này nãy mình nói là bên cái la quai gì đó. Nãy là Đông lạnh á, mua chuối đông lạnh. Bác ly nước uống sao? Ngon không? Ly nước ngon. Không, tôi thắc mắc nha. Má chịu gì nữa? Order here là tức là order tại đây. Đúng là rồi, tiếng Anh. đúng rồi. Rồi xong tiếng Việt Nam nãy giờ không hiểu nè. Cái gì? Ở đâu? Má thấy ở đâu? Đó. Gọi món. Gọi món. Tại vì cái gọi nó không dấu nặng. Tại đây cũng có dấu mà đâu ra đây ra. Gọi món tại đây. Rồi món tại đây. Không, chắc để hiện tại tôi vô nó order nó vừa rất tốt luôn mà. Nói chi nè. Gọi món tại đây. Gọi là tài quay. Nếu mà gọi món tại đây thì phải gọi cái dấu nặng có dấu. Nó rớt dấu luôn, nó vừa rớt dấu của người ta luôn. Có ơi. Mà ngay đó ngay cái chỗ đó không phải dấu cái tay đâu. Vậy là nói với tao. Cho ta biết, ta biết cái chữ. Chết tài đi mét rồi. Trai. Này cái chữ này là chữ gì sao mà nó mất cái chữ thờ rồi. Không là gọi món không? Con phải nghĩ vô nãy giờ con thắc mắc con không hiểu là gì, tôi nói gọi mó là gọi gì đó, nhưng mà sao ngộ vậy tự nhiên tôi nói chữ gì không có dấu mà chữ mó là có dấu. Gọi là có dấu nặng mà học con không có dấu nặng, tại đây không có dấu mà chữ mó có dấu sắc mà mất trên đời. Con đi ra con coi giùm cho con phải điều tra chuyện này, con phải điều tra chỗ này phải làm rớt là tại sao. Cô phải làm lớn chuyện này lên. Không được để cho nó chìm. Nè cái này nó đây còn phải có dấu nặng, dấu nặng nhớ con có ở chữ này có dấu sắc mó là sao lý do Gọi chỗ con gọi con quay coi. con quay để nói cho ông chủ thắc mắc của tôi thôi. Order here là đặt đồ gì tại đây, rồi món tại đây lại gì nó lẽ chữ này tại sao có dấu sắc mà mất chữ n. Cô là cô nghĩ là bên đây là nói vậy nhưng mà chữ một chứ nói là ở đây là vậy, ở đây Tại con biết tiếng Anh. mà tại sao tự nhiên chữ này không có dấu mà chữ này chữ mó chỗ có lẽ là chữ gọi là chỗ phải có dấu nặng là gọi cái tiếng Việt có dấu là thẳng cái dấu luôn chứ gọi, còn tại cái dấu nặng, còn á là dưới đây thì gọi món tại đây. Ông chủ chơi 2-3 chữ này không có dấu tự gì cái dấu sắc mà mất chữ n gọi chúng tôi nãy giờ chúng tôi nội bộ lục mó đục, tại đây là gì nãy giờ chúng tôi lục đục thì chúng tôi đổ thừa thằng tài Dubai. đứng này nó kêu mà nó rớt con dấu con thử là nó làm rớt cái chữ Nãy giờ đổ thừa lần này không? Bên Dubai nó ghi như vậy. bây giờ con có biết xanh không để con ghi lại con lấy cái biết xanh nha đó chứ không thôi là nhớ cô là thắc mắc cái vụ đó đó rồi xong rồi chứ nợ thì đâu không rồi đâu có rớt đâu, đâu có keo đâu, không có keo đâu thì cái ý con nghĩ này làm sao nó rớt là phải có keo mà cái này nó không có keo đúng không, là không phải lỗi thằng tài Dubai đâu. Thằng tài đứng này quay cái đuôi không mày đâu có đuôi đúng rồi, Keo là chứng là đúng không? Keo không có cái dấu. vậy là này cái tài nó vô oan. vậy là cái này là ý con làm sao, tài nó vô oan Vậy là nó oan vô oan thì cái ý con này làm sao Con nghĩ là cái này là từ của mấy bọn chiến sĩ bây giờ á, nó trẻ giống như là đẹp không thì nó là đẹp khum. Công chúa là công chúa đó có nghĩa là Là chưa có bắt chen. thì chạy tôi 60 rồi chen chút vậy đây có nghĩa là 60 tuổi có nghĩa là công chúa là CH nhưng mà thành chữ túa thì cái này nó không có dấu nhưng mà cái tại sao cái chữ món này có dấu để người ta hiểu đây là gọi món. Đây vô đây tôi thấy cái này nè, vô đây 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 đâu tôi
Này có dấu hết. Đây, má nè. Đó, có dấu hết. Có chữ là chữ M á. Mà món là món hay là có dấu hết. Ông chủ ông dịch luôn sẵn nha. Má juicy là má có nghĩa là trong cái nghĩa của từ câu má. Còn má cũng có nghĩa là má là mơ có dấu. là ngôn ngữ ở Việt Nam. Việt Nam là miền Nam á, miền Nam Việt Má Nam. là Việt Nam. Cái này má cái này cũng có dấu. Đó. Cua là lạnh là má. Đó, cái nào cũng có thể trên chữ M ngoài Vậy đầu cuối làm cùng sao ta? Vậy cuối cùng là cái tiệm người ta viết như vậy đó. Rồi đây là cái trend. Một là ông chủ lên cái clip đính chính là bà Dung sai, còn hai là phải sửa lại anh Đào vô nha. Vậy thì Ông chủ vô nhóm Vũ Long Du Ký tính chính dùng.